Tham gia chương trình tiếp thị cũng như chia sẻ sàn giao dịch Binance để các bạn sẽ nhận được 100 đô la nhé. Chưa bao giờ hết những chương trình hot từ Binance. Binance có rất nhiều những chương trình phần thưởng dành cho các bạn. Và ở trong cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến cái phần thứ hai, đó là phần KIC tài khoản, tức là phần xác minh tài khoản để các bạn có thể sử dụng được các chức năng ở trên sàn giao dịch Binance nhé. Rồi, xin chào các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái phần chính, đó là KIC tài khoản. Sau khi bạn có tài khoản rồi, bạn hãy mở cho mình cái app lên nhé. Thì bạn sẽ chú ý tập trung vào cái phần hình đầu người này, có ô khoanh đỏ như này. Chúng ta sẽ chọn sang cái phần là Unverify. Tiếp theo bạn sẽ chọn vào phần dòng Unverify này. Đây, bên cạnh nó như này. Còn phần bôi đỏ này là mình che cái phần account của mình đi nhé. Unverify, đây là chúng ta sẽ tiến hành xác minh tài khoản này. Chúng ta sẽ chuyển tiếp sang. Ở đây thì bạn sẽ có hai cái hình thức, đó là KIC, đó là Verify và Verify Plus. Thì thông thường chúng ta sẽ lựa chọn cái phần trên này. Hai cái chương trình KIC này nó có gì khác nhau không? Thì nó chỉ có cái giới hạn về gửi và rút tiền thôi. Cái này là cái xác minh cơ bản, thì cái số lượng cũng như là cái số tiền bạn rút có thể thấp hơn so với Verify Plus này nhá. Đấy, thì trước mắt thì chúng ta sẽ clear cái phần cơ bản trước. Sau đó nếu như bạn giao dịch nhiều, bạn có rất nhiều tiền ở trên cái sàn Binance, thì bạn sẽ phải KIC cái phần Verify Plus này. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ bấm vào phần Start Now. Khi bạn lựa chọn được cái hình thức KIC rồi thì bạn sẽ chọn vào phần Start Now này, Start Now này nhé. Đây, chúng ta sẽ bấm vào phần Start Now. Đây thì các bạn thấy này, cái chương trình Verify thì nó giới hạn cho bạn là gửi 50.000 đô la Mỹ trên một ngày và rút cũng là 50.000. Thế còn cái Verify Plus này thì bạn sẽ được rút và nạp nhiều tiền hơn trong một ngày. Nó chỉ khác nhau vậy thôi nhá. Rồi, chúng ta sẽ bấm vào phần Start Now rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo. Phần này chúng ta vừa làm xong rồi. Chúng ta sẽ bấm vào đó, hoặc là chúng ta sẽ có cái hình cờ bên cạnh này này. Ok, đã làm qua bước này rồi nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuyển tiếp sang cái phần này. Ở phần này thì bước thứ hai là cái bước mà các bạn sẽ phải nhập cho mình cái thông tin cơ bản. Nhập thông tin cơ bản này. Ở cái dòng full name ở đây thì bạn sẽ điền cho mình họ và tên. Sau đó tiếp theo thì bạn sẽ đến ngày tháng năm sinh, date and birthday. Sau đó thì các bạn sẽ bấm vào phần continue để tiếp tục đây nha. Chúng ta sẽ lựa chọn quốc gia này. Sau đó chúng ta sẽ điền họ và tên này. Rồi nhập date and birthday là ngày tháng năm sinh của các bạn này. Sau đó thì các bạn bấm vào phần continue này. Rồi, khi mà chúng ta nhập xong rồi thì bây giờ là cái bước mà chúng ta sẽ nhập cái thông tin cư trú. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái địa chỉ của chúng ta đang học tập, sinh hoạt, đang ở. Thì ở cái phần này, cái dòng residential này, tiếng Anh không tốt, address là nhập cái địa chỉ bạn đang sinh sống đây. Phần này, cái phần passcoder này thì chúng ta sẽ xem cái danh sách passcoder các tỉnh, thành phố Việt Nam. Thì các bạn lên YouTube, các bạn search một từ cái từ này, lấy từ khóa coder này, thì chúng ta sẽ thấy được rằng bạn ở thành phố nào thì nó sẽ hiển thị cái coder đấy. Thì các bạn sẽ nhập vào đây nhé. Nhập đây. Bên này là thành phố các bạn đang sinh sống. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ chuyển tiếp cái phần continue, bấm vào phần continue này. Đây, sau khi bạn nhập coder rồi, bên này nó hiển thị thành phố của bạn, thì các bạn sẽ bấm vào phần continue để tiếp tục này. Đến bước tiếp theo, đó là bước thứ tư. Thì ở đây là chúng ta sẽ chọn loại tài liệu để xác minh. Bạn sẽ lựa chọn vào ID card, hoặc là ở đây thì nó bao gồm là thẻ căn cước công dân hoặc chứng minh thư công dân. Hoặc là bạn có thể chọn passport, hộ chiếu, hay là chúng ta sẽ lựa chọn là driver license, là giấy phép lái xe nhé. Thì cái này bạn có giấy tờ nào thì bạn sẽ lựa chọn giấy tờ đấy trong giúp mình. Và chỗ này vẫn phải để là quốc gia là quốc tịch Việt Nam nhé. Rồi, chúng ta lựa chọn loại giấy tờ xong rồi, để xác minh rồi, thì các bạn sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo. Chúng ta sẽ bấm vào phần continue. Giả sử bạn chọn ID card này thì chúng ta sẽ là giấy tờ để chứng minh căn cước. Đây là hộ chiếu này.
Còn đây là giấy phép lái xe này, thì bạn sẽ bấm vào phần Continue để tiếp tục. Rồi, ở phần này thì chúng ta sẽ đến cái bước đó là update, để tức là tải cái hình ảnh giấy tờ của chúng ta lên. Đây, chúng ta sẽ tải hình ảnh giấy tờ của chúng ta lên nhé. Sau đó thì bạn sẽ chuyển vào phần Continue cho mình nhé. Bấm vào tiếp tục Continue. Đây, bắt đầu là quá trình là yêu cầu chụp ảnh giấy tờ các bạn này. Upload mặt trước này. Mặt trước là phone size up nhé. ID card. Add vào đây. Add đây để nó tải cái hình ảnh của chúng ta lên. Và đây là phần mặt sau. Black size up ID card. Đấy, black là mình cứ nhìn thấy black là quay lại hoặc đằng sau nhé. Đấy, nếu như bạn không hiểu tiếng Anh thì chúng ta sẽ hiểu nôm na là như vậy. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ bấm vào phần Continue. Hoặc nếu bạn muốn quay lại phần trước thì bạn sẽ bấm vào đây. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ tiến hành là scan hai cái mặt chứng minh thư. Hai mặt chứng minh thư. Để chúng ta sẽ kiểm tra lại một lần nữa là mình đã hoàn thành. Và bấm vào nút cái phần Continue nhé. Đây, Continue. Rồi, ở đây khi mà bạn đã upload thành công cái giấy tờ của các bạn rồi thì các bạn sẽ hiển thị thấy màu xanh như thế này. Một lần nữa, sau đó thì chúng ta sẽ bấm vào phần Continue một lần nữa nhé. Đây. Và bước thứ 8 là cái bước gần như là bước cuối cùng. Thì bước này chúng ta sẽ chụp một ảnh selfie. Chụp ảnh selfie, take a selfie. Sau đó bạn thực hiện di chuyển khuôn mặt của bạn lại gần camera và theo cái sự hướng dẫn của cái phần mềm này nhé. Thì các bạn sẽ di chuyển theo cái sự hướng dẫn của phần mềm này. Đây, bạn sẽ chụp một cái hình ảnh selfie nó như này nhé. Ở trong cái phần mềm nó hướng dẫn bạn như nào, ví dụ quay ngang, quay trái, quay phải hay là lên xuống thì các bạn sẽ làm theo như vậy nhá. Và khi mà bạn chụp thành công thì tất cả chỗ này nó sẽ hiển thị màu xanh lên nhá. Tất cả hiển thị màu xanh lên là chúng ta đã up thành công. Còn nếu như có lỗi nào nó hiển thị báo đỏ như này. Và sau đó thì chúng ta sẽ bấm vào phần Continue để đến bước KIC cuối cùng. Đây, bước thứ 9 chính là cái bước xác minh khuôn mặt mà mình vừa hướng dẫn các bạn. Sau khi mà hệ thống yêu cầu xác minh khuôn mặt của bạn là bạn không được đổi mũ này, không đeo kính, không sử dụng bộ lọc, không đảm bảo tất cả ánh sáng đầy đủ và xác minh hoàn tất thì bạn sẽ bấm vào phần Begin Verification. Đây, chúng ta sẽ bấm vào tất cả nhé. Verification là ok. Đây, bấm vào phần Begin Verification. Thì sau khi bạn hoàn thành cái bước xác minh này rồi thì chúng ta sẽ phải có một cái thời gian, đó là đợi cái sàn Binance này nó xem xét dữ liệu. Và khi đơn đăng ký của bạn đã được xác minh thì Binance sẽ gửi cho bạn một cái thông báo về mail. Và các bước thực hiện quy trình xác minh danh tính này là tối đa 10 lần trên một ngày. Vì vậy nếu như bạn xác minh mà nó có lỗi mà bạn xác minh nhiều hơn 10 lần thì cũng sẽ không được. Thì đơn đăng ký này sẽ bị từ chối và trong vòng 24 giờ thì bạn phải cần chờ 24 giờ sau bạn thực hiện lại nhé. Như vậy là bạn đã hoàn thành cái quá trình xác minh cái tài khoản ở trên sàn Binance thành công rồi. Và tất cả những cái tài khoản mới khi đăng ký sàn Binance chúng ta đều phải thực hiện xác minh danh tính thì các bạn mới sử dụng được. Và Binance thì nó là một cái sàn giao dịch crypto lớn nhất hiện nay, đứng top đầu trên cái bảng xếp hạng của CoinMarketCap. Và với cái thị phần cũng như là cái người ta gọi là vốn hóa của thị trường hiện nay nó đang đứng số 1 với tiềm lực tài chính của Binance cực kỳ tốt. Vì vậy mà để tham gia một cái thị trường crypto cũng như là khi bạn đi lựa chọn một cái công ty nào đó thì chúng ta đều lựa chọn những cái công ty uy tín để làm gì? Để chúng ta sẽ có, thứ nhất là có sự đảm bảo tốt hơn về cái sự an toàn. Cái thứ hai là chúng ta sẽ có cơ hội để sử dụng được nhiều dịch vụ, cũng như là chúng ta sẽ có cơ hội là thăng tiến trong công việc ở trong một cái công ty đấy. Bởi vì nếu như công ty uy tín thì các bạn mới có nhiều cơ hội để phát triển. Còn đối với những cái công ty mà nó nhỏ lẻ thì các bạn sẽ không có cơ hội để phát triển lên cao hơn, bởi vì nó không đáp ứng được những cái tiềm lực giúp các bạn. Ngoài ra thì đối với những cái công ty uy tín thì nó sẽ có những cái tiềm lực tài chính để giúp các bạn có thể phát triển lâu dài. Vì vậy mà sàn crypto nó cũng như vậy. Đối với những sàn uy tín thì nó sẽ giúp các bạn sử dụng được nhiều cái dịch vụ, là nhiều ưu đãi ở trong cái sàn giao dịch crypto này.
Và bên cạnh đó thì cái tiềm lực tài chính của Binance nó tốt thì giúp các bạn sẽ yên tâm lưu trữ được cái số tiền và tài sản của các bạn. Bởi vì nếu như bạn mới tham gia vào thị trường crypto mà chưa trải qua cái giai đoạn downtrend của thị trường thì các bạn sẽ không biết được cái tầm quan trọng khi lựa chọn sàn giao dịch đâu. Ở cái giai đoạn downtrend thì có rất nhiều sàn giao dịch phá sản. Nó cũng giống như cái việc chúng ta đi tìm những cái công ty để chúng ta làm việc. Những công ty nhỏ thì có thể 1-2 năm tồn tại, sau đó thì cũng sẽ là phá sản vì không đủ khả năng, không đủ tiềm lực để phát triển nữa. Đấy, thì sàn giao dịch crypto nó cũng tương tự như vậy. Và ở cái giai đoạn downtrend thì không chỉ riêng các sàn giao dịch mà phá sản, mà có rất nhiều các dự án coin cũng phá sản. Vì vậy mà khi tham gia thị trường crypto thì bạn nên lựa chọn một sàn giao dịch uy tín, đồng nghĩa việc các bạn cũng phải lựa chọn những cái đồng coin và đồng tiền kỹ thuật số có tiềm năng để chúng ta tham. Đừng quá mải mê tham gia vào những cái đồng coin người ta gọi đồng coin rác, rất có thể các bạn sẽ mất trắng luôn tiền, không còn một đồng nào luôn nhé. Khi đến giai đoạn downtrend là chúng ta có thể mất trắng luôn. Còn nếu như bạn lựa chọn những đồng coin tốt, có thể giai đoạn downtrend thì các bạn chưa kiếm được lợi nhuận, nhưng hết downtrend thì các bạn vẫn có cơ hội chúng ta sẽ lấy lại được vốn gốc và có thể lấy lại được lãi nhé. Đấy là một vài những cái trải nghiệm nhỏ để chia sẻ các bạn. Và rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này. Ở trong video ngày hôm nay thì mình đã chia sẻ các bạn cách để chúng ta KIC tài khoản trên sàn Binance để chúng ta tham gia vào một chương trình tiếp thị kiếm 100 đô la từ sàn Binance. Bên cạnh đó còn rất nhiều các chương trình ưu đãi nữa. Khi bạn KIC thành công sử dụng được tất cả những cái dịch vụ của Binance thì bạn vào cái mục earn này, chúng ta sẽ có ở trong này, mục này sẽ giúp các bạn có thể kiếm được thêm lợi nhuận, kiếm được thêm tiền từ những cái chương trình trong này nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và đừng quên dành cho mình một like cũng như subscribe kênh nhé. Subscribe kênh, đăng ký kênh. Nhớ bật hình quả chuông này lên để nhận được thông báo sớm hơn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo.